Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Nối tiếp series Hai con đường, một cội nguồn. Sau khi bàn về tái sinh và nghiệp ở tập trước, hai vị học giả bước vào một chủ đề sâu hơn và cũng là điểm trọng tâm của mọi giáo lý Phật học. Niết bàn là gì? Một câu hỏi đã khiến bao thế hệ thiền sinh, học giả và người tù đi tìm. Là một cõi nào đó sau khi chết, hay là sự an tịnh của tâm ngay trong đời sống này? Stephen kể lại từ kinh nghiệm của chính mình. Tôi không xem Niết bàn là một cõi ở đâu đó sau cái chết. Tôi nghĩ Đức Phật nói đến Niết bàn như trạng thái tạt lửa, nơi tham, sân, si không còn thiêu đốt tâm ta nữa. Khi tâm không còn bị nung nấu bởi ham muốn, thì ngay khoảnh khắc đó ta đã chạm đến Niết bàn. Niết bàn không phải điều gì thần bí. Nó xảy ra trong từng phút giây ta buông xuống. Khi ta tha thứ, khi ta không còn nắm chặt, khi lòng ta mở ra và yên lặng. Niết bàn, với tôi, không ở cuối con đường. Nó hiện hữu ngay trong từng bước đi. Brahmali lắng nghe rồi nói: đúng, Niết bàn là sự tạt lửa của tham sân si. Nhưng Đức Phật không dừng ở đó. Ngài nói, có một thực tại vượt ngoài mọi điều kiện. Niết bàn không phải chỉ là tâm bình an trong đời này. Nó là sự chấm dứt hoàn toàn của khổ đau, là thoát khỏi vòng tái sinh, là nơi không còn tôi, không còn người, không còn sinh tử. Nếu chỉ xem Niết bàn là trạng thái tâm lý, ta sẽ bỏ mặc phần sâu nhất của đạo. Bởi Đức Phật không chỉ dạy ta sống yên, mà còn dạy ta giải thoát hoàn toàn. Đức Phật nói, có cái không sinh, không diệt. Nếu không có cái ấy, thì người sinh diệt không thể vượt khỏi sinh và diệt. Và đó chính là Niết bàn. Stephen Batchelor nói về Niết bàn như sự an tịnh ngay trong tâm. Một kinh nghiệm sống động mà ai cũng có thể cảm nhận. Tỳ kheo Brahmali nói về Niết bàn như đích đến siêu việt. Sự chấm dứt luân hồi điều Đức Phật đã chứng ngộ. Stephen chia sẻ một kỷ niệm nhỏ. Một lần, khi tôi chăm sóc mẹ mình lúc bà sắp qua đời, tôi thấy rõ sự sợ hãi trong lòng, nhưng cũng thấy có điều gì đó rất tỉnh. Bà mỉm cười, nắm tay tôi, và tôi hiểu Niết bàn là đây. Là khoảnh khắc ta dừng sợ hãi, và chỉ còn có mặt với nhau bằng tình thương. Niết bàn đôi khi không cần phải tìm ở đâu xa. Nó có thể chỉ là sự lặng yên khi ta biết dùng. Khi cơn giận tàn, khi ta buông lời oán trách, khi lòng đầy cảm thông. Đó cũng là một thoáng Niết bàn. Brahmali thì nói, tất cả những khoảnh khắc ấy thật quý, nhưng vẫn thuộc về thế giới điều kiện có sinh, có diệt. Còn Niết bàn mà Đức Phật nói đến là vô vi không bị bất kỳ điều kiện nào chi phối. Ví dụ, khi ta đột nền, ánh lửa cháy dọ nhiên liệu. Khi nhiên liệu hết, lửa tắt. Niết bàn là sự tắt ấy, không vì diệt, mà vì không còn gì để cháy. Tâm hoàn toàn giải thoát ấy, không còn trong không gian và thời gian. Nó vượt ngoài cả khái niệm sinh và tù. Ta hiểu rằng, Niết bàn không chỉ là chấm dứt, mà là sự khai mở của lòng tự và sự tĩnh lặng của trí tuệ. Có thể ta chưa chứng được Niết bàn, nhưng mỗi khi tâm ta lặng, khi ta không còn tranh hơn thua, khi lòng tràn đầy thương và biết đủ, ta đã chạm đến bóng dáng của Niết bàn. Niết bàn không ở đâu xa, nó đang hiện hữu trong từng hơi thở an tĩnh này. Trong tập sau chúng ta tìm hiểu về Phật Pháp thế tục. Không cần hình thức, không cần tín ngưỡng. Nơi mà niềm tin là hạt mầm, trải nghiệm là nước. Khi hai điều ấy gặp nhau, trí tuệ sẽ nở hoa. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.